Sangha we read virtues out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận tình, vì thứ pháp hội Phật nhân thiết chúng sinh. Kinh chuyên diệu vào lương giáo đạo ngỡ mùng, như liêu sanh thoát đức lý khổ đạc là tất chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Đan Thu Sư Chế Đô Ye A La Hờ Đi San Miao San Pu Tô Xie. Nam mô Tát Đắc Tha Tô Ya Đa Ya A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma. 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom and thus come one's true and actual meaning. Gu sheng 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 wei miao fa bai jie wa jie nan zao yu wo jin jian wen zhe qiu zhi yan jie ru lai zheng xue yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable Shenhua, Venerable Shamis, and good known advisors Amitabha. 诸佛菩萨、六祖、师父、上人，各位沙弥、各位善知識，阿彌陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa lục tổ, hòa thượng Liên Hoa, quý thầy và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Okay. Today is the 20th of April, 2014. We're in Rosemead, California to discuss the Vajra Sutra. You should be on slide 758, newly loaded up to our website 15 minutes ago. Title is No Reception and No Greed. Sutra text. And why Shibuti? It is because bodhisattvas do not receive blessings and virtue. Hở yi gu Shibuti yi chu Bồ Sát bu sâu phú tờ gu. Tại sao? Tu Bồ Đề vì các Bồ Tát không thọ phước đức. We are continuing the discussion of the topic, the thing about how bodhisattvas accomplish their practice of patience. Đang bàn về cái pháp tu nhẫn của của các ngài Bồ Tát. And the prior text says that if you take a lot of gems and give them away as gift until the end of time, all the gems in this world, more than this world has contained, and give it until the end of time, your blessings will not be comparable to the blessings of the Bodhisattva who understands that all Dharma has no self. Tuần trước từng giảng cái phần cái pháp tu nhẫn của các Bồ Tát. Nếu như Phật cho ví dụ nếu như lấy một cái vị Bồ Tát mà lấy tất cả cái quả báo trên thế gian này mà bố thí vô lượng, vô tận, vô biên phước báo trên thế gian này, bố thí hoài đi,
Thì cái phước đức đó rất là lớn, tuy rất là lớn, nhưng đều không thể nào bằng phước đức một cái người Bồ Tát mà hiểu rằng thì tất cả pháp đều là vô ngã. Okay. And this is what Mahayana practice is about. Cái pháp tu đó, đại thừa đó là cái pháp tu của cái nhẫn. Okay, I have an anecdote. Thì có một câu chuyện. There was a monk who was very impatient. Hồi xưa đó có một cái vị tăng đó rất là thiếu kiên nhẫn. And you think that the monks live the home life in order they would be more patient because they don't have to deal with a lot of headaches that you lay people have to deal with, like making money or running out of money. Thì mình cứ nghĩ rằng những người tu sĩ đó là khác quý vị chỗ là người ta sẽ kiên nhẫn hơn quý vị, tại vì người ta không có những cái nhức đầu của quý vị như là phải đi làm tiền hoặc là thiếu tiền. Okay? But this monk here happened to be very, very impatient. And the more cultivated, the more impatient he became. Ông thầy này tôi cười lắm. Càng ngày càng tu, càng thiếu kiên nhẫn. Sound familiar? The more you think you get married and you get to know your husband, and the more you become impatient. So he said, I have enough of this. I'm going to quit and retire from the world. And that way I can at least learn how to be more patient. Cái ông chồng, cái bà vợ, cái ông thầy chùa này mới nói, thôi, tôi nhức đầu quá, thôi, như tôi bỏ cuộc đời này, tôi rút lui. Để mà tôi tập, tôi có cơ hội, tôi tập kiên nhẫn hơn một tí. And so he built himself a hut in a very, very far, very secluded place, far away from civilization. Xây cái nhà tranh cách xa cái thành phố, cái thị trường, xa tuốt to lọ, mà ở đó mà tu. And years later, vài năm sau, nhiều năm sau, nó đã trôi qua rồi. Có một cái người kia đi trong núi đó, lạc đường, tới gặp cái chòi của ông này. There's a man who got lost in the woods and encountered the monk's hut. And he was a man who was so amazed that he could find a person, a human, far away from the world. And so he asked him, why was the monk here all by himself? Thì ông đó, ông bị lạc đường đó, mới hỏi ông thầy tu này, tại sao mà ở xa vậy, đi tu dân mình ở xa dữ vậy? The monk said, I'm here to learn, I'm here to practice patience. Ông thầy chùa mới nói là tôi ở đây để mà tu, pháp nhận. So the traveler says, how long have you been here? The monk replied, 7 years. Cái ông lạc đường mới nói là vậy chứ thầy ở đây bao lâu rồi? Thì tu sĩ mới nói tôi ở đây 7 năm trời rồi. So the traveler was shocked. He says, if there's no one around here to bother you, how do you know when you're patient? Cái ông đi lạc đường mới thắc mắc, ủa, nếu như mà không có ai xung quanh này, không có ai đây, làm sao ông biết là ông đã kiên nhẫn? So the monk was very annoyed. Cái ông thầy chùa rất là bực mình. He says, get away from me. I really have no time for you. Cái ông tu nổi giận lên, nói cộc lốc, nói là đi ra khỏi nơi này, không có thì giờ cho ông đâu. So this is a big difference between Hinayana and Mahayana practice of patience. Quý vị thấy không? Cái câu chuyện nó hơi khôi hài một tí để cho quý vị thấy cái sự khác biệt giữa cái pháp tu nhẫn của bên nguyên thủy và bên đại thừa. Okay,
the Mahayana people relies on others, including children, to learn to be patient. Cái người mà tu Đại Thừa đó là dựa đến người khác, ngay đến dựa đứa con nít để mà tập cái nhận. I remember I told you a few weeks ago, I remember how a boy used to be so noisy and climbing all over the bowing cushions only barely a few years ago. Okay? Now there's another one who took his place. And I remember how annoyed people used to be. Mà thầy còn nhớ cách đây có vài năm thôi, có một thằng nhóc đó, nó leo tùm lum tà la đó. Nó leo, nó ngồi trên cái ghế lạy Phật của mình, nó ồn, nó ào, nó chạy vô chạy ra. Bây giờ nó không làm nữa thì có cái con nhỏ khác, cái cô nhỏ khác nó tới nó làm, nó thay thế nó. Mà thầy nhớ mấy năm trước có mấy người cứ nhăn mặt khó chịu nó. Remember? Cái gì nhớ mấy năm trước có những người nhìn đứa con nít mà cái nó đừng có làm ồn. Now I see either you're too full today or you don't care anymore. Ngày này thì thầy thấy không ai làm gì, chắc là tại cái gì hoặc là buồn ngủ, no quá buồn ngủ, hoặc là không có care nữa. All right. Thought I'd wake you up. Nhưng mà chắc cái gì tỉnh rồi. The text says that the Bodhisattvas they accomplish patience by not receiving blessings and virtue. Cái bí mật của cái tu nhẫn đó, cái người Bồ Tát tu nhẫn đó, là họ thành tựu cái pháp nhẫn bằng cách là không thọ phước đức. Okay? Thì làm sao mình biết được nếu không thọ phước đức, làm sao mình biết là mình là được đắc được cái pháp nhẫn? If you don't refuse to receive blessings and virtue, how do you know you accomplished it? You know when, làm sao biết được? Cái việc biết được khi mà mình trong tâm mình đó, là không có muốn nhận. Okay? Trong tâm mình đó, không thấy người ta cho mình đó, mình không muốn nhận. Mà lúc người ta cho mình đó, mình không coi như không có gì hết đó. Hoặc cái thứ ba nữa là không thấy ai cho mình hết đó. So this is when you realize that you are not greedy for those things, and then the things you're given, you don't look at them as a big deal. Nothing received, and finally, the person giving you is no one giving you, and as they are insulting, rich, especially to rich people. Cái mà không thấy người ta cho mình là ai hết á, cái đó đối với người giàu người ta khó chịu dễ sợ lắm. Okay. And if you get to that state, then the Mahayana approach is you go and get certified. Khi quý vị tới được cảnh giới đó, thì quý vị nên đi kiếm mà được xác nhận, kiếm ông thầy để được xác nhận. Any questions? Okay, all right. 763. Subhuti said to the Buddha, this is Sutra text, "O honored one, how is that the Bodhisattvas do not receive blessings and virtue?" Subhuti, since Bodhisattvas cannot be greedily attached to the blessings and virtue, which if they foster, they are said to not receive blessings and virtue. Subhuti bái phổ言，世尊。云何菩萨不受福德？须菩提，菩萨所作福德，无因贪着，是故受不受福德？Okay, I was yesterday. I was preparing the text. The day before yesterday, I was preparing the sutra text for the Vajra Sutra, so that people can recite the text alone and not go through all this easier, make it easier to recite. So I changed
English a bit. I changed the Vietnamese a little bit because I found the translation to miss a few points here and there. The subtlety of the words show that the translation is not accurate enough in English, and some mistakes in Vietnamese as well. So I haven't had a chance to correct the text here in this thing here yet, but we will post our version of Vajra Sutra in English and Vietnamese on the website, okay, so that other people can use this as well for recitation. Thứ sáu vừa rồi thì soạn cái kinh Kim Cang lại, dịch lại, tại để ý thấy cái từ dịch ra từ tiếng Hoa ra tiếng Anh có vài cái chỗ nó trật, về tiếng Việt có vài chỗ nó trật, tại vì cái người dịch giả đó người ta không hiểu được cái pháp, cái chữ mà cái vị dùng nó lệch một tí là cái người tu nó sẽ tu trật đường một tí xíu, sẽ không hơi là vèo một tí, không còn thẳng nữa. Thành ra thầy sửa lại. Nghe tiếng Anh thầy mới sửa sơ là cái chữ ta nói ta dùng cái chữ tiếng Anh là dịch ra tiếng foster này. That's why when you use the word foster, there is a intention behind fostering, whereas creating means that they just do it. Okay, the Chinese says 做 is to do, to create. It's not foster. That's why the English, when they translate it into English, the foster sounds more literary, more impressive, but actually it's not an accurate description and translation of the original text, I feel. Agree, disagree? You're my English expert. Foster is like accruing, maybe. The original text is they just do merit and virtue. They create blessings and virtue. They don't foster. Foster is incorrect. So that sometimes, when they do the translation, it sounds right. It sounds more literary, more impressive. Actually, it's not accurate. That's the problem with translations. And you read like that. When you read the word create, it's very clear in your mind. It's just create, nothing else. It's like doing. I walk, I talk, I eat, I create. That's it. Nothing more. Lúc mình dịch đó, họ nhiều khi dịch giả cái dùng cái chữ hơi văn chương một tí, mà văn chương như vậy thì cái gì nó không có sát như vậy, thì quý vị đọc kinh đó, cái tâm quý vị nó bắt đầu nó suy nghĩ. Why is the translation important? It's important because when you read these sutras, you're not supposed to think. Okay. Tại sao nó dịch nó quan trọng? Khi mà quý vị mà đọc cái kinh mà bản dịch đó, nó không khiến quý vị phải suy nghĩ. Okay? Because when I read the word foster, it made me think, foster? There is a plan here to foster. You see, foster is intentional. Okay. All right. Any questions about that? See, the Vietnamese is correct. This is to do, not foster. All right. Okay, Vietnamese. Tu Bồ Đề bạch Phật rằng: thưa Thế Tôn, thế nào là Bồ Tát không thọ phước đức? Tu Bồ Đề, Bồ Tát làm phước đức mà không tham chấp, mà thế nên nói không thọ phước đức. In fact, I was pleasantly surprised that the Vietnamese translation is pretty good, except for maybe several spots throughout the translation. That's very, very good. I was impressed. All right. That's only because you stick to the Vietnamese very closely, ancient Chinese. So you stick to it. Don't add any more, then it's much better. That's the thing with translation. All right, 766. Tới tấm 766. You have to remember, originally there are no dharmas. Meaning originally there is a vast emptiness. Thì nhắc lại cái vị
cái thế giới này. Lúc đầu tiên hết á, thì không có gì hết á. Okay, this is vast emptiness, this vast emptiness. Okay, and with this emptiness, everything came into being. Từ cái hư không này, bỗng nhiên nó hiện ra, mọi sự kiện nó hiện ra. Okay, bởi vậy mới gọi là trong cái hư không đó nó có tất cả những cái pháp. This is why from this vast expanse of emptiness, the dharmas appear, things appear. That's what is meant by even though there's no dharmas, they still include all dharmas. Yeah, what's so funny to you, sir? When I first read it, it's all nonsense to me. I'm glad that you enjoy it and you have a good time. The patience and non-production of dharmas means what? Bởi vậy cái vô sanh pháp nhận là sao? When you experience the state of patience and non-production of dharmas, khi quý vị nhập vào cái cảnh giới mà vô sanh pháp nhận này, what happens? There's nothing whatsoever, không có một cái gì hết á. Thì làm sao quý vị có thể nói được, có thể mô tả nó được? If that's the case, there's nothing whatsoever in your mind. How can you possibly express it? Think about it. How can you express something that does not exist? Làm sao quý vị mô tả được một cách chính xác cái gì mà nó không có? There's nothing whatsoever. How can you describe it? Nếu nó không có gì hết, thì làm sao quý vị có thể mô tả nó được? For people like you who are having experience yet, có người hỏi tại sao phải mô tả nó làm gì? Thầy trả lời, tại vì phải cần mô tả cho những người như quý vị đó mà chưa thấy nó được. Because then you call us liars. Nếu không mô tả quý vị nói các thầy là nói dối. Right? You say, you talk all this nonsense. I'm a regular person. Can you explain it to me in a way that I can understand? Remember? You don't do that anymore. What happened to the old Shana? I don't know. Yes, honey. Did you have a question? Not only does she make noises, she asks questions that she does not want to express. Must be non-production of dharmas. What is it? Why is it? So how do you explain? How can we explain to you that there's something called the productions, the patience and non-production of dharmas? Quý vị tưởng tượng cho coi, làm sao mà giúp quý vị hiểu được cái cảnh giới này? Yes? Yes. How would we do it? Yeah, you. How would you do it? All activities are dharmas. That's correct. So you have the patience of nothing happening. The patient, nothing happening. And so what? What is it like? If you talk about Mercedes, the BMW X6, there's a shape, there is a color, there's concrete things you can talk about, we can agree on. How you can talk about something called patient non-production of dharmas? Thì hỏi quý vị, bất cứ cái thể nào đó, quý vị có thể mô tả nó được, nói được để người ta thấy. Làm sao nói một cái mà mình không thấy được? You missed the point, sir. Because as a teacher, how can I talk to you about that? You asked me
Master, you talk about patience and non-production dharma, this kind of thing. What is it? Chị thấy không? Thấy thiền phức không? Ông thầy ngồi đang kiểm trệ này nói cái gì là tôi đang dạy cái gì, cái pháp vô sanh pháp nhận. Thì người ta họ có quyền hỏi ngay, người ta nói là bạch thầy, cái vô sanh pháp nhận là cái gì vậy? Sao trả lời bây giờ? How do you answer? Yes. How do you answer? How would you answer? Nhỏ. Sao trả lời con? This is the price of Mahayana. Cái này là cái tuyệt đỉnh của Đại Thừa. This is why we teach you Mahayana, để mà đắc được cái vô sanh pháp nhận. Frankly, we teach you all this in order for you to get to this patience or non-production dharma. This is what Mahayana is about. Cái Đại Thừa nó chừng là thôi. Vô sanh pháp nhận. Yes? What? Non-production dharma. I was baffled too for years. I'm glad you asked. Người hỏi gì cho vô sanh pháp nhận là cái gì? Vô sanh pháp là gì? Thầy nói thầy cũng thắc mắc cái vô sanh pháp là cái gì từ lâu rồi. What does it mean? Good question. Yeah, you. Cái cô nào lâu mới tới một lần, phải hỏi cô á. Chẳng thôi lần sau không gặp cô nữa. Thí dụ như các vị A La Hán hay các vị Phật, Bích Chi Phật, Duyên Giác, Thinh Văn, Bồ Tát, thì khi họ đắc được đến cái pháp thân của Phật rồi thì họ không có luân hồi trở lại, cho nên nói là This is the state, she says, of the people who are no longer involved in the wheel. That is correct, đó đúng. Sao Tràng, vô sanh pháp nhận là cái gì? Con theo thầy học 4 năm trời rồi, nhưng các con phải biết chứ. David has been here 4 years already. He must know. He says he cheated. He looked at the subsequent bullets. He says it's basically this is no self, and you have to realize patience. That's very good because the slide is not wrong. Rất là đúng, nhưng điều ông Giang không kể. But that's cheating. That doesn't count. Okay? Yes, sir. This is very important. I don't want you to take this lightly. Yes. He says, I see it there, but actually it's not produced. This man used too many big words. Mấy cái người này nói nó càng ngày mình càng mơ hồ thêm. I want you to know Mahayana extremely precise. Cái gì phải biết á, cái Phật pháp nó rất là chính xác. Very, very, very precise. Nghĩa là sao? It's in a name. Cái tên nó nói hết tất cả rồi. You see, mỗi lần mình nghe cái danh từ lúc đầu cách đây mấy năm trời, 10 năm trước, mình nghe cái danh từ thầy sợ, thì nó vô sanh pháp nhận là cái gì, nó kỳ cục vậy. Cái tên gì mà tên nó là what? I read this 10 years ago. I was still terrified. 10 years ago, as close as 10 years ago, I was still terrified. I said, what is this non-production dharma? This is nonsense.
but actually it is exactly what it sounds. Cái đó thiệt ra đó là nó như ngay ở đó đó. Let me break it down for you. You read Mahayana, I want you to learn to break it down. Okay? Cái gì trong tương lai đọc sách đó, đọc cho kỹ, tại nó cái chữ của Phật dạy dùng nó rất là chính xác. Because the Buddhist teaching is very precise. Okay? Are you want to learn? Quý vị muốn nghe, muốn học không? I know that is no one who is about to who explains the way I'm about to explain to you. Thầy biết á, chắc chắn là không có ai mà giảng mà cách thầy sắp giảng cho quý vị nghe. Okay? Tại sao như vậy? Because I couldn't find anywhere. Tại vì thầy không kiếm ra được chỗ nào hết đó. That's why I was confused for a long time. Bởi vì thầy mới thắc mắc hoài mà nghĩ không ra. Okay? What is it? Cái này quan trọng. If you do nothing at all today, you walk away and say, I know how to explain the non-production dharmas, then you can claim that you understand a lot more than a lot of other people who have studied Mahayana for a long time. Okay? You break it up. Cái chữ mình dùng từng chữ. Pháp. First of all, dharmas. What is dharma? Thứ nhất, pháp là cái gì? Vô sanh pháp. Pháp là cái gì? What is dharma? Pháp là cái gì? Everything. Right? Pháp là bất cả cái gì? Give me an example of a non-dharma. Có cái gì mà quý vị có cho thầy một cái ví dụ một cái gì mà không phải là pháp? Có Ngân cho thầy một cái gì không phải là pháp? Is a grilled cheese sandwich a dharma? Huh? Definitely, right? How about a good grilled cheese sandwich? Is it a dharma? Yes. How about a bad grilled cheese sandwich? Terrible. It's still dharma, right? What about tempura mushroom? Is that a dharma? Okay. What about a BLT? Is that a dharma? They're all dharmas, right? Can you think of something that's not a dharma? Thứ nhất là hỏi quý vị nghe. Think about it. Let me translate the Vietnamese for the Vietnamese now. Thầy hỏi quý vị đó. Hồi nãy mình ăn đó. Cái bánh mì mà nướng đó có phải là pháp không? Phải không? Phải. Bánh mì nướng mà nó dở đó có phải là pháp không? Là phải. Đúng không? Thì quý vị thầy hỏi quý vị tuần sau ông kia sắp nấu cái bánh mì mà BLT đó, nó phải là pháp không? Cũng là pháp luôn nữa. Không? Thì thầy hỏi quý vị có thể quý vị có thể nghĩ một cái gì không phải là pháp không? Yes, what is your answer? Can you think of anything that's not a dharma? Please tell me anything that's not a dharma. Tell me. Miss Korea in the back. Korea number 2. No? Or you can't think? You refuse to participate. She's on strike. She couldn't make it to lunch on time. So she doesn't care about grilled cheese sandwich. John, do you hear that? Anyone? Thân Hương, có nghĩ một cái gì không phải là pháp? Routine, 你可以想起来一个不是法的吗？不是 Okay. Anyone? Tại sao quý vị không nghĩ được cái gì là một không phải là cái pháp? Why is it you can't think of anything that's not a dharma? Precisely. Everything is a dharma. Right? Yes, sir. You can think of something that's not a dharma? Emptiness? Good question. Good point.
Có một cái người da trắng này. There's a white person here in the audience. The only one. That is younger. He doesn't find it funny. He's fuming now. See, he's even not giggling. He has no sense of humor. There's a young white man here who says, what about emptiness? Có một người da trắng trẻ câu hỏi, vậy cái hư không có phải là pháp hay không? Yes or no? Yes. I have one yes. Ai nói là hư không là pháp? Raise your hand. 2, 3. Emptiness, is it a dharma? 4, 5. Có ai nói là hư không là pháp? 5. Ai nói hư không không phải là pháp? Raise your hand. Ai không nói hư không không phải là pháp? Giơ tay thầy coi. 1. See? No, you only vote once, boy. Don't cause problems. Yeah. Hả? Chân không. Mày tận ý sao? Cái bài này phá tôi nữa. She's causing problems for me. Okay, one thing at a time. My answer is emptiness a dharma? Yes, it is. Now, this Chinese woman asked me another question. He says, what about true emptiness? Is this a dharma? Thầy hỏi, bà hỏi tiếp, cái chân không nó có phải là pháp là không? Quý vị trả lời sao? What is your answer, sir? The older white man. The more mature, I mean. Huh? Is true emptiness a dharma? That's true. Ai nói là chân không là một cái pháp? Bear with me. It's very important point. Quý vị phải kiên nhẫn mà ngồi mà nghe. Even though it sounds like gibberish to you, but it's very important. Ngày hôm nay mình nói cái chuyện này, mặc dù có nhiều người không hiểu, nhưng quý vị ngồi lắng tai mà nghe, cái này quan trọng. Yes? He says, as long as there's a name, that's a dharma. Có cái tên là cái pháp. Yes. Yes. So what is this? What is a dharma then? A dharma by definition, cái pháp là gì? Cái pháp là cái gì? Bất cứ cái gì mà quý vị nghĩ tới là cái pháp. Anything you think of is a dharma. By definition. You see, this is, thành quý vị học Phật Pháp học cho rõ ràng. Cái pháp á, là bất cứ cái gì mà cái tâm quý vị nó nghĩ tới là cái pháp. Anything your mind conjures up is a dharma. Is it clear? No, I'm getting confused. You shouldn't be confused. It's very simple. It's very straightforward definition. Anything your mind thinks of is a dharma. It's very important. Cái quan niệm rất quan trọng. Think about, I want you to memorize this because eventually it will be clear to you. Cái này nó quan trọng để từ từ quý vị sẽ hiểu cái tầm quan trọng của nó. Cần học Phật Pháp để hiểu cái quan trọng của nó. Cái gì mà cái tâm quý vị bắt đầu nó suy nghĩ tới là cái đó là cái Pháp. Bởi mới gọi là cái Pháp. A dharma is by definition the thing that your mind thinks of. It's called dharma. Bất cứ cái gì mà cái tâm quý vị nó nghĩ tới là cái pháp. Thành ra nếu như cái vị nghĩ tới cái hư không, cái chân không đó, cái chân không mà cái vị nói đó là cái pháp. So therefore, when the lady asks, what about true emptiness? The answer is, if you think about that true emptiness, the true emptiness you're thinking of is a dharma. Agree or disagree? Is it clear? Say yes. Yes, sir. The definition is that if you think about it, then it's a dharma. Is true emptiness a dharma, or just your concept becomes a dharma, but that's not the same as true emptiness anymore?
by definition, I'm replying to her that true emptiness you're thinking of is a Dharma. I don't care what she knows. I only answer what she asks for. That's a precision in the answer. Don't make inferences. Don't interpret. She asked about true emptiness. Is that true emptiness a Dharma? I said yes. The true emptiness you're thinking of is a Dharma. Is it clear? The answer is very precise. You have to pay attention. Okay? You cannot punch holes in it. But the way we wrote the Pure Light Handbook, there's so many holes in it. The way it was phrased, it has so many holes. The eyes, this is wrong. All the wrong, the verbiage is all wrong. Because I see too many holes. And I'm not going to sit there and defend those statements. It's just so erroneous, so misleading. Okay? My teaching is very precise. Listen carefully to my answer. The true emptiness you're thinking of is a Dharma. That's how precise it is. Okay? Thầy giảng rất rõ ràng. Cái Pháp là bất cứ cái gì mà cái tâm quý vị nó nghĩ tới là cái Pháp. Mình không cần biết nó cái gì. Nó trắng, nó đen, nó hư không, hay là nó mập, nó ốm, hay là ngon, nó dở. Bất cứ cái vị mà nghĩ tới, nó gọi là cái Pháp. Cái mà quý vị nghĩ tới đó là cái Pháp. Chỉ chừng nữa thôi, cái định nghĩa chừng nữa thôi. Thầy người nghe rõ ràng không? Cái mình mà nghĩ tới cái gì, cái đó người ta gọi, bất cứ gì mình nghĩ tới, cái đời đều gọi là cái Pháp hết. Okay? Including the Buddha Dharma. Ngay cái Phật Pháp chỉ là một cái Pháp thôi. Yes, sir? Including the Buddha Dharma. Is it clear? Because you think, as long as you think of it, then it's a Dharma. So far, so good? Is that simple? Are we clear on this? Tất cả các vị hiểu cái định nghĩa nó rõ ràng không? Cái óc mình nó nghĩ tới cái gì, cái đó, cái thầy gọi nó là tất cả cái đó đều là Pháp hết. Mình không cần biết nó là cái gì nữa. Rõ ràng không? So far, so good? So what does it mean? Nghĩa là sao? Whenever you think, you are producing a Dharma. Isn't it beautiful? Thành ra khi mà quý vị hiểu như vậy rồi thì quý vị chỉ cần biết là mỗi khi mà cái tâm quý vị nó đồng là quý vị đang tạo ra một cái Pháp. Dễ sợ không? Mình ngồi đó, mình đang ngồi thiền mà mình nói ý phải đứng dậy đi nấu đồ ăn trưa, là mình đang làm gì? Mình đang tạo một cái Pháp. So far, so good? Is it clear? Any questions about this? This is why Mahayana is so wonderful. It's so simple. So clear. You shouldn't be afraid of it. Quý vị đừng có sợ Phật pháp. Rất là rõ, rất là chính xác. So, as soon as you think, the result of your thinking is a Dharma. Thành ra, thầy nhắc lại, mỗi khi mà quý vị suy nghĩ là quý vị đang tạo ra một cái Pháp. Đúng không? So far, so good? So what is this non-production of dharmas? What does it mean? Thành ra, cái vô sanh Pháp nhận là cái gì? Vô sanh Pháp là cái gì? What is that? Yes? No thinking. As simple as that. Cái vô sanh này chỉ là đừng có suy nghĩ thôi. Yes, isn't it beautiful? This is what baffles, I can assure you, at least 20 million Buddhists who read it and say, oh, it's not for me. Okay? And they don't need to be afraid because it's so simple. Now you are the first wave of the
second generation of Buddhist disciples in this country, you understand the meaning of non-production of dharmas. That's all there is to it. Don't think. The absence of thinking is non-production of dharmas. Còn quý vị không suy nghĩ là quý vị vô sanh pháp. This, I assure you, is a mystery that eludes so many people who studied Buddhism before you, whether lay people or left home people. They're still confused about this. Thầy cam đoan quý vị mình đang bàn đề cập một cái đề tài mà khiến rất nhiều người tu Phật pháp, cư sĩ và tu sĩ đều mơ hồ, đều không hiểu. Nó giảng gì như vậy, không ai giảng được như vậy. It is so simple and yet no one ever explains it that way. You will not find a definition like this anywhere. Quý vị biết không? Không có cái chỗ nào nó giảng cái gì như vậy. This is why it's confusing. That's why it's scary. Bởi vì người ta mới sợ, người ta mới hiểu. Yes, Vicky. Master, does that mean, those thinking, does that mean reaching samadhi? Yes, that's one way. Yes. Is that why that monk, even though he can cultivate for years on your previous screen, Mm-hmm. he's like go far away, Mm-hmm. but he's still impatient because he's only thinking. He's thinking that I want to practice patience. So he's producing dharmas, right? And therefore he will never succeed. Never. Thành ra cái câu chuyện hồi nãy đó, cái ông thầy tu mà bỏ ra mà trốn trong cái người hoang vắng đó, để mà tu đó, nó là tại ông sẽ không bao giờ thành công. Tại sao như vậy? Tại vì cái tâm ông nói là tôi muốn tu thành cái pháp nhẫn này. Cái phương pháp đó đối với phương pháp mình cái nào nó lẹ hơn. I ask you now, for you to go away to the mountains like this guy wants to do, and you better get used to it very quickly, because he won't be around very much longer. Cái ông thầy nhỏ vậy, ông ghê lắm. Ông dự tính, ông bỏ chùa, ông đi vào, ông xây cái chòi, ông tu mình thôi. Tại quý vị nói chuyện, ông có gì thắc mắc hỏi thầy trước đi, ông bỏ đi bây giờ đó. Sau khi thọ cụ túc giới, ông bỏ ông đi đó. I ask you, thầy hỏi quý vị, cái người mà bỏ đi vòng rừng như vậy, với cái người mà tu theo pháp đại thừa mình trong thành phố, người nào tu lẹ hơn? I ask you, cái người nào đó, I ask you, those who leave to go cultivate by themselves, or go to Apple Valley and live themselves in a house, okay? They cultivate like we cultivating here. Which one is faster? Ai là lẹ hơn? Mountain. Yes? Núi. Thành thị. Who says mountain? Người nào vào núi giơ tay thầy coi. Blue Mountain. You confuse me. Good answer. Huh? You see, the objective is to learn to stop thinking. Cái tu là mình tập cái cách để mình ngừng suy nghĩ. Chứ nếu như mình cứ vào cái chỗ nhưng mà người ta hy sinh, ta vào núi, ta người ta nói là tôi phải được cái nhẫn, mà họ không hiểu cái nhẫn là cái gì, là họ không hiểu cái phương pháp tu. Why is it faster at Blue Mountain? Because you understand the principle behind it. It's about stopping thinking, stopping wanting. It's not about say I want to succeed. If you say I want to succeed, you fail already. You will never succeed you like that. Thành ra cái người mà nói tôi muốn thành công trong việc tu hành của tôi, người đó không bao giờ thành công. Vì vậy dễ sợ không? Quý vị có vào rừng vào núi tu bao nhiêu đời triệu kiếp nữa cũng không bao giờ thành công. Tại sao nhỉ? Cứ đòi thành công à? Hiểu không? Mình đây mình tu, mình làm để mình không suy nghĩ, mình làm để có phước để mình không suy nghĩ. The way you cultivate here
is we cultivate by accruing blessings so that we don't have to think. You see? Như thấy không? Mình đủ phước từ đầu mình không suy nghĩ. If you have enough blessings, the husband says, I don't like you. Okay. I love you. Okay. See? Because you don't love me, someone else will. I'm that blessed. You see that? Cho nên quý vị thấy một cái người mà có người chồng tôi nói là anh tôi hận em, mình cũng tính bơ. Có người chồng là ngày hôm sau nói là anh yêu em, mình cũng tính bơ. Tại sao? Mình phước nhiều quá, không thương, ổng thương mình, sẽ có người khác thương mình, đâu có sợ đâu. Yeah, that's freedom, that's liberation. Đó là tự do. Yes, ma'am. Uh-huh. Right. If I say okay, Yeah. the person will be upset, right? Yeah. I should at least try to make excuses or something that our person will feel better. If I say okay, just okay, then the other person will feel upset. Lỡ ta hiểu lầm mình. Translate Vietnamese for them. This is an important question. Lỡ ta hiểu lầm mình, ta nói là ta hiểu lầm mình, ta giận mình. Nếu mình nói giận đi, thì không phải người ta sẽ hiểu lầm mình thêm nữa sao? Làm sao bây giờ? Trang, I'm sure Travis has an answer immediately. If your wife misunderstands you, I make it personal for him. Patient. If my wife in particular, if she misunderstands me, Travis says, no problem. It's my chance to learn to be more patient, he says. Boy, is he in trouble tonight. Tối nay là bà sẽ cho biết, đừng có tưởng bở. Let's see who has the last laugh tonight. This is a problem with all these Vietnamese people. They're so theoretical. Mấy cái người đàn ông Việt Nam á, họ lý thuyết thôi, chứ về nhà là rơi. And when he goes home, he's a different man, you know. Yes, honey. Yes, honey. All right. Yes, sir. You love me, okay. You don't love me, okay. But be careful, no fool around. That's what he says. He says that, you know, if you don't love me, you love me, it's okay. You don't love me, just don't fool around. Ông đừng nói vậy, em không yêu anh thì cũng sao, thì được. Nhưng điều không được có lăng nhăng với ai nghe chưa? All right. So far so good. So the question, what about the question to our friend here who just came back from Paris? Poor woman. He says, what if it deepens the misunderstanding? Lỡ mình nói ok, người ta hiểu lầm mình thêm thì sao? Huh? What if it makes it worse? Makes the situation worse? Làm sao? Huh? What to do? Mr. Beaumont, what do you do? What if they misunderstand you? What if you say, okay, I'm not moving, and it worsens? What happens? What to do? If someone misunderstands you, and you say, okay, wouldn't that make it worse? Wouldn't it make it worse? Yeah. Then should you or shouldn't you? Let it worsen. Would you? Sometimes I do.
And then what do you do? No, whatever. People can misunderstand you and take it in a funny way and then hate you for it. And you just say, well, all right. You know, it happens to me all the time. So just forget it. See, women are frowning at that. This man is so full of himself. I would never date him. Yeah? Yes, ma'am. Something happened to me yesterday that is just like that. I went out to dinner. My husband and I, we went out to dinner meeting some friends in Pasadena. So I saw this guy, and I know he's a well-known musician. Yes. And I know, I am a big fan of his. And he's putting money in the meter. We're in Old Town. But I saw him, but I was looking at, he had his dog in his car. And the dog was at the window, like that, looking at me. So I said to the dog, "Oh, hi, sweetie." But the musician thought I was talking to him. Uh-huh. And he gave me this weird look like, But I was talking to the dog, so I figured big deal, right? Uh-huh. So we continue walking, and my husband said, "That was a weird thing to say to that dog." I said, "I wasn't talking to him, it's just the dog was looking at me. It's a big dog in a car." Uh-huh. And I was just talking to the dog. Uh-huh. And my husband said, "I thought you were talking to this musician." Uh-huh. I said, "But I wasn't. I was talking to the dog." Uh-huh. So my husband even thought, Yeah. like flirting with the musician. What's wrong with that? It's kind of embarrassing. And I'm not a musician. Yeah. But It's at a subconscious level, you see. Yeah. She was saying sweetie to the dog. Actually, she wanted to say sweetie to the musician. That's one possible explanation. Yeah. But it really was true. See, he likes it. He doesn't find the conversation boring anymore. I thought about explaining myself to the musician. I thought, No, my point was, if somebody will get upset when it's some misunderstanding, Uh-huh. and you don't explain yourself, you just say, okay, and this person will maybe continue to grow. It's a very good question. This is a very good question. Câu hỏi rất là hay. Người ta đã hiểu lầm mình rồi, mà mình không đính chính thì không phải mình làm nó tệ hơn nữa sao? Think about it. This is a very, very good question. What to do? You guys teach us Mahayana. She's not saying that. I'm adding the editorial comment. You teach us about Mahayana and say, you tell me to say okay. But if I say okay, would it make it worse for me? Wouldn't that get me in trouble? Right? Now why the heck am I learning Mahayana for? Quý vị thấy không? Ở nhà mình yên tĩnh, vợ chồng mình im đẹp với nhau đó. Tới gặp thầy chọt chồng câu, chọt vợ câu, chọt chồng câu, chọt vợ câu. Cuối cùng về nhà hỏi, vậy té trước giờ tôi không ngờ anh như vậy đó. Hả? Mình không tin sao bây giờ? Hả? Thấy không? Thấy khổ không? Mày học Phật Pháp gì kỳ dữ vậy? Hả? What to do? Should you or shouldn't you? Mình nên đính chính là không đính chính. Should you justify yourself or shouldn't you justify yourself? Nên đính chính là không nên đính chính. You would justify yourself. I know you. Right? Because it kills you if someone really misunderstands you so much. If you like it and you don't want them to hate you. Right? Más o menos, especially your father, más o menos. Yeah. What do you think? or at least hate you for what you wanted to hate you for. I mean, to understand exactly really what you meant. Then if they decide they're going to hate you for that, oh well. Well, do you think? This is a real thing. This is what I was faced with for a long, long time. Cái này là cái mà thầy thắc mắc. This is the exact Dharma my master taught.
Cái là cái pháp của Ngài Tiến Hóa Ngài dạy. He says, when people misunderstand you, don't justify. Ngài Tiến Hóa dạy rõ ràng, Ngài nói lúc mà người ta hiểu lầm mình đó, không có đính chính. Phải không Quang Ngân? Nhớ rõ ràng không? Even when they misunderstand you so badly, you don't justify. And I said, God, that's one of the hardest things you do. Cái này nó khó làm dễ sợ. So hard to do. Okay? For example, someone wants to cook BLT, do BLT next Saturday. And then he misunderstands you, say, Master have no regard for me. He doesn't care for me, and so on. And you know that if this person is upset, no BLT next Saturday, and you promise so many people that are coming already, what are you going to do? What to do? What? Yes, absolutely. Applies to everyone. If you cultivate Mahayana, don't justify. Cái người mà tu Pháp Đại Thừa không có đính chính. About, you don't justify. Yes, Ginny. Now Ginny is getting in the game. It bothers her now. Maybe it's the last question you ever ask. It's all this nonsense about non-justifying yourself. So, for example, did you just insult me? Nơi ta kề cái súng mình, ta nói cô mới chửi tôi hả? Làm gì bây giờ? What to do? Did you call me names? No, it's a real situation. Do you call me names? No. Huh? What do you do? Làm sao? Or you know that your wife has been thinking about all these bad things about you, thinking that you are mean, you are uncaring, and you're probably seeing someone on the side, and she has all the signs, these things, the bills that appear in a credit card statement that doesn't make sense. You weren't at that restaurant you weren't together at that restaurant at 9 o'clock at night, that kind of thing. So he says, did you do this? Are you seeing someone? You must be seeing someone at work. What do? And you know that she's about to divorce you. What to do? We're talking about real situation. Cái trường hợp thực tế rõ ràng là nó sắp để tới nơi đó. Mình có đính chính hay không? Không đính chính. Nhập lại. She says, what if you don't answer? They're gonna get even worse. They think that you are slighting them, right? Không trả lời, người ta nói mình khinh thường người ta, làm sao bây giờ? What to do? Có người làm sao bây giờ? Goyin says, when people put a gun to my head, I will give him all my compassion and kindness. Bà này gian dễ sợ. That's what I call cheating. That's a form of justification. Cái đó là một cái cách mà đính chính mà ăn gian. No, that's cheating. She's justifying herself.
by being compassionate towards this person. What to do? What should you do? Làm gì bây giờ? Yes? Nothing. Travis says, nothing. He says, are you seeing? If you answer me. If you don't answer me, I will divorce you. Bà nói đó, nó rõ ràng, phải trả lời cho em nghe. Không nói là tôi ly, nhất định tôi kêu luật sư ly gì. Tràng sẽ nói. Tối này coi chừng á, tối nay là nhịn bỏ đói đó. Tonight no dinner. Về nhà bỏ không, nhà trống không, cửa đổi chìa khóa. The front locks is being changed. Is being changed. What to do? The Mahayana teaching is nothing. Không làm. Dễ sợ không? Isn't it amazing? Không làm gì. Nhất định không làm. Why? Tại sao như vậy? Why? Why not? Even if they're going to misunderstand you worse than before, you still don't do anything. Vẫn làm gì hết. Tại sao như vậy? Ginny, why is that? Did you call me names? Did you cheat on me with my best friend? No. What to do? Jin Xiang is about to give us an answer. He says, go ahead and kill me so that I can go to the Pure Land. Và tôi Giang nói là cứ bắn đi để tôi vãng sanh Tây Phương Cực Lạc với Phật. Tôi sống thì khổ quá. Jin Xiang says, life here is so hard anyway. What do I care? That's cheating. Cái đó vẫn Giang như thường. Yes. Tại sao như vậy? He said, Travis says, as soon as they made up their mind, no matter what you say, his wife will pull the trigger anyway. Yeah? If you justify Shana, you will not achieve the patience of non-production of Dharma. You ask yourself, do you want to achieve this Dharma or don't you? It requires commitment. Tại cái pháp Ngài Tiên Hóa hay dễ sợ đó, là Ngài nói trong trường hợp như vậy mà nếu quý vị đính chính là quý vị sẽ không bao giờ thành tựu được cái pháp nhận này, không bao giờ thành tựu được. Dễ sợ. Đó cái lời dạy của Ngài như vậy. That's all the teaching is about. He says, if you justify, then you will never accomplish the patience and non-production of Dharma. Dễ sợ không? Isn't it amazing? So somebody tried to shoot you? Shoot me? I will never accomplish this, so I'm not afraid anymore. Thầy cô Sana, cô có chọc thầy, cô nói về trường hợp mà người ta bỏ kề trúng cái đầu thầy thì sao? Thầy nói thầy lập tức thầy quỳ xuống thầy khóc. Tại sao? Thầy biết cái kiếp này thầy không đắc được cái pháp vô sanh, pháp nhận chết làm gì uổng. Thầy phải gửi thân hương về Tây Phương Cực Lạc trước. I have work to do. I have to send Jin Xiang to the Pure Land before. See that? There are always exceptions, honey. Sweetie. Yes. You
but you can make a statement, right? Like, no, I didn't. If you say, I didn't call your name, not as to justify, but as making a statement or giving an information, is there a difference? Or it's still justification? Depends. For me, it's different than for you. I'm kidding. You understand that? Why is that? If you justify, you never accomplish the patience and non-production. Quý vị trở lại cái vấn đề căn bản chính ngày hôm nay là tại sao nếu quý vị đính chính, quý vị sẽ không bao giờ thành tựu được. Tại sao như vậy? Nó rất giản dị. Đính chính là đang suy nghĩ. Đúng không? If you justify yourself, you are thinking. The mind is moving. It's all it says. Cái pháp nói chừng đó thôi thân hương à. Nếu con đính chính là con đang suy nghĩ là con chết. Là không bao giờ thành tựu cái pháp này. Lúc mà con coi Tây Phương Cực Lạc á, phải nhớ cái chuyện đó. Ok? Không cần đính chính. See that? As soon as you feel the need to justify, you will not accomplish the patience and non-production of darkness. Because you're thinking about you won't. You have to. As soon as your mind moves, cái tâm mình nó đồng một cái là mình sẽ không bao giờ thành tựu cái pháp này. Is it clear? That's all there is to it. Cái pháp cái chừng đó thôi. Tại quý vị không chịu nghe lời dạy mà nó cứ từ đính chính là mình không nấu ăn á, thì lát nữa ông thầy cũng đói bụng, rồi làm sao mà ông tu được? Thì đúng không? Phải không con cưng? See, because the Dharma is that don't think, but someone says, if I don't think, if I don't go and cook lunch, what is the master going to eat? Phải không? Mình chỉ cần nghĩ đó là mình thua ngay lập tức. Mình không cần biết làm nó không làm, chỉ cần nghĩ mới có là mình không bao giờ nhận được. As soon as you think about it, you lose. That's all it says. Okay? So far so good? Is it clear? Is it clear? This definition is very, very, very clear. It should be clear in your mind. Quý vị hiểu rõ ràng không? Khi mà quý vị nghĩ cái tâm nó đồng một cái đó, nếu cái tâm nó đồng một cái là mình sẽ không thành tựu được cái pháp nhẫn này, đúng không? Is it clear? Yes. So this one is for monastic and non-monastic. How about the people who do business? How about business woman? Mấy người làm thương mại sao? Let me give you the answer. Okay? Between two things. It doesn't matter who you are. Không cần biết cái gì là ai. You could be a business woman. You could be a monk. You could be a regular person. Okay? Không cần biết cái gì là ai. Lúc nó xảy ra như vậy. Okay? If you react. Okay? Then you will not lose the sale. Nếu cái gì mà đính chính, cái gì sẽ không mất tiền, đúng chưa? You will not lose your love, không mất cái tình yêu, right? But what do you lose? Nếu cái gì mất cái gì? You lose the patience. I lose my sales while I can win the patience. Which one is more important to you? Thành quý vị tự hỏi lấy, cái nhẫn nó quan trọng hơn là cái tình thương nó quan trọng hơn? Don't answer that, Travis. Thầy hỏi quý vị là which one's more important, love or patience? It's a personal choice. Cái đó là cái lựa chọn của cá nhân mình. Thấy không? You see that? Is it clear? The Buddha is not forcing you to do things. He says it's between losing these sales here and accomplishing something that's worth more than
all the gems in this entire world put together as a gift. Okay? That patience is worth a lot more than that as compared to a sales. Which one do you choose? Quý vị thấy tuyệt vời, cái bài giảng tuyệt vời không? Là phần này Đức Phật nói nếu như quý vị được cái nhẫn đó thì nó còn quý, nó còn giá trị, nó còn hơn tất cả châu báu trong cái thế gian này nữa. Ok? Giữa cái đó với chọn mất một người vợ, quý vị chọn ai bây giờ? Chọn cái gì bây giờ? So that I Travis now is getting wise. He says between all the gems in the world and my wife, I choose them both. She woke up saying, "Yeah, it's the first good thing I heard all day." Huh? You see that? Isn't the Buddha Dharma wonderful? Quý vị thấy Phật Pháp nó tuyệt vời không? Who says you should be afraid of Vajra Sutra? Sao quý vị cứ nói là phải sợ Kinh Kim Cang? Kinh Kim Cang nó rõ ràng như vậy. The Vajra Sutra is so clear. That's all there is to it. If you accomplish the Vajra Sutra, you are so rich. Quý vị mà thành tựu cái pháp nhẫn này, quý vị giàu không thể tưởng tượng giàu chừng nào. What's your choice? Shana said, I don't believe you. I still choose the sales. I have bills to pay. And you can't come to the temple anymore. See? Questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. So far, so good? How can you not react? Làm sao quý vị không có phản ứng được? Because you realize the Dharma have no self. Quý vị không cần phản ứng chỉ khi nào quý vị thấy tất cả Pháp đều là không. The thread is empty. Người ta hâm mình là không. Người ta hiểu lầm mình là không. If they misunderstand us, it's empty as well. That sales, that money is empty as well. Cái tiền mà mình mất đó cũng là không nữa. And then a lady says, my husband is also empty. Có người nói, chồng tôi cũng là không nữa. Jin Chiang adds, she says, when the husband is empty, you have no affliction. Isn't that wonderful? Được không? And this is the purport of this sutra. It says, you have to understand that patience is the equivalent of emptiness of all dharmas, and that's the most important teaching in this Vajra Sutra. Kinh Kim Cang dạy chừng nữa thôi. Là cái không, là quý vị vô ngã là cái không. Không cần đính chính. No need to justify. Okay? Questions? Agreement, disagreement. Ai đồng ý là thắc mắc gì không? You agree with that or not? Quý vị đồng ý là không? Why is that? Let me ask you this. Bây giờ hỏi ngược lại quý vị. I know it's clear to you now. Let me ask you this. Okay? You know that if you don't justify it, you're going to lose a lot of money. Giờ thầy hỏi cái gì một câu rất là thực tế. Quý vị biết nếu như cái gì mà không đính chính, ta hiểu lầm mình sẽ mất cái hàng này, mất rất nhiều tiền. Ok? Mà mình vẫn không đính chính như thường, làm sao có thể làm được?
How is it some people can and some people cannot? How come? How come some people will justify, some people will not? How come? What's the difference? Tại sao trong trường hợp như vậy, con người chính, con người không đến chính? Tại sao như vậy? Yes, Vicky. Prior blessings. Let me make it concrete for you. Suppose you're a billionaire. Chẳng hạn như quý vị là 1 tỷ phú. And if people misunderstand you, you're going to lose $1 million. Người ta hiểu là mình không mất khách hàng 1 triệu đồng. Okay? Are you impressed? Quý vị có sợ không? If you're a billionaire, lose $1 million, it's like going on a shopping spree. Going to Chanel in Paris and buy up things. What's the big deal? You get it? Quý vị hiểu không? Cái người ta giàu đến độ mà mất tiền đó, mất tình thương đó, mà tình bơ. Tại sao? Mình giàu quá. We're so rich that money, if it's not this money, I still have a lot of money. If you don't love me anymore, guess what, honey? Oh yeah, lots of more people are waiting. David immediately jumped in. He says, a lot of people are waiting. There's a long line. There's a long line. Oh boy, is he in trouble. Can you see that? That's the only reason why people can say no. Cái lý do duy nhất mà người ta có thể dửng dưng là tại người ta giàu đến độ, có phước đến độ ta không sợ. Còn người nghe có hiểu không? Người ta không thèm, ta không tham, tại người ta giàu, người ta tham làm cái gì? They're not greedy anymore because they're so rich, they're so blessed already. It's no big deal to them. That's why they're not greedy anymore. Hiểu không? Mình không tham, tại mình giàu, mình đâu tham làm cái gì nữa. Nó tài thiệt sự họ chưa giàu. Guyin says, Master, I respectfully submit to you that rich people are very greedy because they don't understand yet. And my answer is that they're not that rich. Thì sự thật mấy cái giàu đó không có giàu đâu, mới tham. If the rich people, truly rich, are not greedy anymore. You see that? At least I believe so. Does it make sense to you? And this is why it goes back to my initial point. Thầy dạy cái video đầu tiên là nói sao? Cái pháp nhẫn mình là làm gì? Muốn tu pháp nhẫn phải làm gì? So my teaching to you is if you want to accomplish the patience of non-production dharmas, what do? Huh? What did I do? What did I teach you? Stop thinking, right? Stop reacting. Stop justifying yourself. Thành quý vị muốn thành tựu pháp này là phải ngừng đính chính, phải ngừng suy nghĩ. And how can you do that? By blessings. Có phước làm mới được. Chứ không phải nói đâu. Phải tạo phước. Đồng ý không? Can you see it now? You get there by creating blessings, not by talking. You plant blessings. If you have blessings, then you can do it. Khi vị có phước, quý vị sẽ làm được. Muốn tới đó, phải trồng phước. Có phước tự động sẽ làm được. Mà không có phước tự động nó nhảy tưng. Is that clear? So,
That is why my claim is that Nancy answered correctly. You go to the mountain and cultivate versus cultivate at Lu Mountain here in the city. Which one is faster? It's faster here because you plant more blessings here than in the mountain. Thành ra thầy nói, nếu khi mà thầy nói là khi về tới chùa Lưu Sơn Tự mà tu đó thì sẽ thành cái pháp nhẫn nó lẹ hơn. Tại sao? Tại mình trồng phước ở đây nhiều hơn là vào núi mà tu. Duy nhất mà nó lẹ hơn là tại mình nhiều phước, mình trồng lẹ hơn những gì đó. Người ta không hiểu rằng á, muốn thành tựu pháp nhẫn là phải trồng phước chứ không phải vào rừng mà tu. Cái pháp là phải tạo phước chứ không phải ngồi thiền. So the dharma of accomplishing the patience and non-production dharmas is, the way to do it is to plant blessings. The people who keep on creating blessings in virtue, when they have enough, they accomplish just like that. You don't, you can cultivate until the end of time, you won't make it. Okay? Cái phương pháp này, tại sao? Bởi vậy bên cái người ngoài đạo, người ta tu không tới được, tại ta không hiểu được cái pháp là phải tạo phước. This is precisely why the non-Buddhists will not accomplish the patient and non-production dharma, because they don't know the importance of planting blessings. Họ thành công không được, họ thành tựu cái pháp nhẫn này không được, họ không giác ngộ được, tại vì họ không biết trồng phước. Yes, sir. Yes, sir. So he brought to mind all the stories he's been learning now the last year, okay? That a man who cultivates in the house and cultivates 6 hours a day or more, and he doesn't accomplish the patient, he doesn't make any progress. Whereas another man who is a disciple of Venerable Wei Shan, who is the founder of our Chan lineage, who carries water for 3 years straight every day. He carries water from the river up to the monastery for 1,000 people to use. Okay, every day. It's from morning till evening. He has to carry water because no one else carries water for them to use. Okay. That person has more merit and virtue than the person who cultivates 6 hours a day, meditate 6 hours a day. By far. So which dharma is better? Pháp này nó hay hơn. Một cái người đi tạo phước, trồng phước với đại thừa bằng cách là cái gánh nước cả ngày cả đêm vậy đó. 3.000 người nó xài nước, rồi sau mình gánh một ngày sau mình không đủ nữa. Okay? Lên xuống sông múc nước, đem nước lên chùa, đổ vào cái thau, chạy xuống, làm cả ngày cả đêm như vậy đó. Ta trồng cái phước để giúp người khác tu cái pháp đại thừa. Ngược lại một cái người khác núp trong cái nhà tu ngồi thiền 6 tiếng đồng hồ, cái vị người nào phước nhiều hơn. Think about it. You're cultivating, you're meditating by yourself versus you helping 1,000 people, 3,000 people cultivate, among which many of them accomplished the patience and non-production dharma. Who has more blessings? Text. Thấy rõ ràng không? Bởi vậy bên Nguyên Thủy người ta cứ ngồi ta tu ta thiền hay không, cái thành tựu ta rất nhỏ đối với mình đi lẹ hơn nhiều. Is it clear? You can cultivate for a long time, okay? But you do it wrong. It's not compared to a person who does it right.
3 years of your life to go to carry water up to the monastery and go down to the river all day, and you don't cultivate, you don't meditate. That's all you do. And in doing that, you're helping a lot of people become enlightened. Imagine the kind of blessings you have. Thì ai là người làm ơn cho ai hả Quang ơn? Ông thầy mà đài đồ học trò nó bắt đi cánh nước đó. So who's doing you a favor? The guy who carries the water or the master who told him to carry water? Shana says definitely the water carrier. Thấy rõ ràng không? Questions, comments? Yes? It is because, going back to slide 766, it is because bodhisattvas do not receive blessings and virtue. Tại vì cái người Bồ Tát này không thọ cái phước đức. Okay, and it will be clarified. Sẽ giảng tiếp cho quý vị hiểu cái nghĩa là sao. Okay? We go to slide 767. Yes, sir. I have a question about justifying. It seems that one of the main habits of the ego is to always be right. Is that if you keep encouraging or having a pattern of justifying yourself, then it makes it harder to break through the ego or keep strengthening the ego? Who is right? The ego wants Okay. to be right. Then don't feed it. It's that simple. Don't justify it. Be prepared to take a loss. If the loss is too much, then you're not ready yet. As simple as that. Okay. Cái ngã nó không chịu thua, nó đòi đúng. Tại vì thầy hỏi ai là không chịu thua, ai là đúng, thì cái ngã. Thì nếu quý vị mà còn cái ngã thì nó còn đúng, nó còn không chịu thua. Thành muốn không còn ngã thì làm cái gì? Chịu thiệt thôi, chịu thua. Nó dạng gì như vậy? Yes sir. Yes ma'am. I want to share an experience because even last year I invited to speak about meditation at the expo. And then when we are preparing, like he was editing the PowerPoint and the preparing, he was changing. And I believed I was so right. I didn't like the way he was changing. And he said, "You asked me to present, then you should let me." That incident reminded me when I was in Kuwait, I was doing my presentation and my distributor in Kuwait was doing the same thing to me. He was trying to force me what he believes right. And it was really difficult for me to do because I was the one that has to speak. And it kind of like opened the view of how these things are. And I wasn't like trying to say anything to him because like when he already like is in the mood of thinking that he's so right, and if I force him to understand me, it's not gonna work because he's already in that. I don't know. It's like he already thinks he's right. Yeah. So what did you do? So incident made me to understand like justification sometimes is wasteful. It doesn't matter what he thinks. Maybe the audience, a lot of audience will like it. We don't know. The way I would approach is this. If I were you, I would yield to him. When he fights you, yield to him. You ask him, how would you like me to do it? That's what I do. You yield to him. You don't say, I don't like your way. Okay? When you do that, you say, my way is better. Then you're fighting. You're justifying. If he says, no, it's better that we do this way with the kids, you say, no, it's okay. You disagree, it's okay. Yield to him. Okay?
You don't justify. You say, how come you do it this way? And he misunderstands you. You say, okay, I'm sorry. That's all you do. Okay? You don't justify. Right? But the bottom line is when you do the presentation, the kind of results you're going to produce in the presentation. So if you feel that's better at that time to do it your way versus his way, then it's your choice because you are the general at the battle. You need to win the battle. It's no longer theory. Okay? So what are you worried about? The reason you're fighting is because your ego still wants to prove you're right. That's all. It's two different points in time. One is when you're preparing, one is when you're delivering. Delivery is different. You have more choices. You don't need to fight yet. You fight when it matters. Because then he'll agree with you. If it works out. Make sense? It's called experience. Just don't need to fight. He's the boss. Yield, and give it. And if that's suppose at that point in time he was there, and you look at him, no. At this point in time, I feel that my boss here can be better at this because he can give you better answers than this. Bring him in, have him talk. That's what I would do. Let him take the brunt of it. Yeah, I don't justify. I beat him up. You're wrong. You take the blame. Come up here. I think he knows exactly how to answer your question. I know exactly. I think he told me. We talked about this. And he gave me an approach that's very, very intriguing. And I'm not sure I know how to do it properly. We have to ask him to come up here and answer your question for you. And you walk away. Who has the last laugh? You don't fight. All the way. Oh boy, he's becoming dangerous. Okay? You don't fight. If he thinks he's right, no problem. Okay? When the time comes, you want to change the diapers your way? Honey, come. When he's not there, you do it your way. When he's around, come. You see? There's so many ways to do it without having to justify yourself. Justifying yourself is only reaffirming your ego exists. That's all it does. It doesn't necessarily solve anything. It doesn't matter. Right? It doesn't matter. It's all up here. You think you're right, that's all. We don't care. You're right? Fine. But I have a good meal. What does it matter how I got there? Huh? Right? What's important to you? The good meal or feeling important? I choose having a good meal. See that? You have to decide what's important to you. Thấy không? Mình không có đính chính. Mình không đính chính tại sao? Nhất mà ổng á, cái đòi cãi lộn mình hồi á, mình không có đính chính. Không đính chính gì hết á. Ổng cho ông đúng đi. Okay. Cãi làm cái gì? Làm nó quan trọng. Cái nói nó không quan trọng hết. See what happened is that words don't matter. Don't matter at all. You're wrong. You're so bad. Okay. What are you going to do about it? I'm bad. I'm wrong. What you do with it? So that's why I fail to understand why is that husbands and wives fight all the time. Boyfriends and girlfriends fight all the time. It doesn't matter.
Because if you don't fight, they don't appreciate it. They don't deserve you. Mình làm đúng, người ta không có quý trọng mình. Người ta không xứng đáng với mình, sợ cái gì? Tính bơ. Sẽ có người khác thấy mình xứng đáng. Someone else who feels we are worthy. What do we care? That's called what I call having the blessings. To be able to not react. Mình có phước, mình đâu có cần phản ứng làm gì. Mình đâu có sợ đâu. Đúng không? Không có người này, có người khác tới, mình đâu có sợ. Make sense? But if he's worth it, you better justify, just in case. Và nếu người đó xứng đáng thì mình phải đính chính cho nó qua ngày. See, that's part of patience, non-production of dharmas too. Oh yeah. Oh yeah. You justify until the point when you don't have enough, you justify. You see? Otherwise, you won't get a chance, the second chance. Yes, ma'am. You're trying to take a loss. It feels so, energy is so mixed. So like I don't speak, I want to say something. Yeah. And it drains me. And Yeah. I have to bite my tongue. You have to what? To bite my tongue. Yeah. That's because you want it so bad. Who wants? Whether you want, whether you're right or wrong, it really doesn't matter. That's what you eventually find out. When you're young, when you're about 16, 15, 16, you realize all these years of fighting, ask Jin Xiang, you realize it doesn't matter. It doesn't matter whether you're right or wrong. It doesn't matter that much. Right now, you guys are young and you say, I got to be right because it's for my family, because it's for all those excuses you give to yourself. Okay? When you get older, you get about 55, 60, you're so tired. You don't have a lot of energy left. Okay? And you don't have a lot of men left to care for you. You say, okay. You see that? Doesn't matter. In time, it doesn't matter. You naturally don't care. Okay? The process is to recognize the natural urge to justify. The urge to justify. Cái pháp quan trọng ở chỗ là quý vị nghe cái pháp này để mà nhìn mình có thử mình còn có cái khuynh hướng là muốn đính chính hay không. Không có đâu, tôi không có sai đâu. Không có là thầy hiểu lầm tôi rồi. Tôi không phải như vậy đâu. Ok? Người ta nói mình đó. Thầy có nghe lời tôi không? Không nghe lời tôi hài cuộc đời thầy luôn nữa. Hài đi, ok. Sợ cái gì? Sợ cái gì? Pháp mình tu là như vậy chứ phải sợ cái gì? What are you afraid of? I don't yield to me, otherwise I will destroy your life. Okay. Why is that? Because if I owe you, you can destroy me because I pay you off. If I don't owe you, you cannot destroy me. You can't even pull the trigger. I assure you. Can't even pull the trigger. If I don't owe you, you cannot pull the trigger. Nếu như mà thầy không nợ quý vị để cái súng vào đầu thầy mà bắn kéo cò không được luôn nè. Đừng có tưởng bợ.
Không nợ quý vị không có quyền, kéo không nổi luôn nữa. It's called faith. Cái đó là cái lòng tin. There is something called law and cause and effect. Cái pháp này, cái pháp nhân quả. Quý vị muốn lấy cái mạng của thầy mà thầy không nợ quý vị, sao quý vị lấy được? You want to take my life, and if I don't owe you my life, you cannot take it. You can't. There's no way for you to take it. It's impossible. Yes, ma'am. You don't know, right? I'm pretty sure. I believe. No, I don't know if something happened in the previous life, right? You take a risk. You are taking a risk, right? But what if you owe them? Then you pay it off. There are other ways to pay off, though, right? Then you never accomplish patience. What do you want? One life versus patience. What do you choose? This meager life, this life of a beggar, compared to patience and non-production and dharmas. What do I choose? I ask you. Người ta hỏi, mình lỡ mình lầm sao? Lỡ mình nợ người ta sao? Người ta hỏi, lỡ mình sai sao? Lỡ mình nợ người ta sao? Mình nợ người ta thì mình trả cái nợ. Đúng không? Mình không nợ người ta, sao người ta giết mình được? Người ta hỏi thầy tiếp, lỡ mà thầy sai sao? Thầy nói, nếu thầy sai thì thầy ráng mà chịu. Nếu thầy đúng, thầy được cái pháp nhận. Cái nào nó quý hơn? Cái sanh mạng này với là cái pháp nhận. I ask you, and this is why you never make it. If you are so afraid for your life, you will not make it. Cái người mà sợ chết là không bao giờ tới được. Còn sợ chết. I ask you, thầy hỏi cái gì nè. Một cái người đó, mà ta kề súng mà bắn này. Lộn xộn nó bắn chết. Mà để cho nó bắn, dám để nó bắn. Thì cái vì tưởng tượng đó, nó hâm mình, sao mình sợ gì được. Ai người khác mà hâm mình còn gì sợ gì nữa. I ask you, I tell you a little secret. If someone puts a gun to your head and says, I'm going to blow your head off. Make my day, okay? I'm going to blow your head off. And you say, okay. Okay. And then what? Then the next time someone threatens you, says, Are you gonna listen to me? I'm gonna hurt you. I'm gonna kill you. Okay. You think you're gonna be afraid? Huh? Sao mình sợ gì nữa? Một khi mình sẵn sàng chết rồi, sao mà ai làm mình sợ được nữa? If you prepare to die, Ginny, how can anyone else scare you? Questions, comments, ai kiến thắc mắc gì không? What do you think? Quý vị nghĩ sao? Is that too crazy? Is that too crazy? Is that too much for you? It's not about what I do. It's about you ask yourself, am I able to do that? You can't do it because you're still afraid to lose. Đừng có nghĩ là tại sao người ta làm được mình làm không được. Cái đó không quan trọng. Quan trọng là lý do cái vị làm không được là tại vì cái vị còn sợ bị thiệt thòi. You're still afraid to lose. That's why you can't do it. Is it clear? It's not about me, it's about you.
You are a chicken. Quack, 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 quack. You're afraid to lose. That's why. You can't stand the loss. Lý do không phải là lý do chính đáng là cái vì sợ bị thiệt thòi, sợ bị thua lỗ, mới thành nhát, nhút nhát. Nếu mình không còn sợ thì mình đâu làm cái gì nữa. If you're not afraid to lose, why would you have to fight to prove you're right? So I'm wrong. Big deal. But you can't stand it, can you? You gotta be right. The reason for your existence is that you're right. And everyone has got to know you're right. Right? Huh? Cái vị thấy không? Cái vị làm được tại cái vị với cuộc đời, cái vị là để chứng minh cho người khác biết là mình đúng. Đúng không? Questions? $767. What is meant by not receiving blessings? Cái ý nghĩa của bất thọ phước đức là cái gì? Okay. If you cultivate blessings and don't want to receive them, then why bother cultivating blessings? Nếu cái vị tu phước, tu đức mà không muốn nhận nó thì tu làm cái gì? Right? Number 2. Blessings are accrued due to cause and effect. How can we not receive? Is it possible? Mình tạo công đức á, thì mình có phước, có đức thì mình tạo phước, tạo đức. Là sao là nói là mình không có nhận công đức đó được? Okay. Number 3. You say the teaching is that you cannot accomplish patience and you accomplish patience by not receiving. Mới cái bài học ngày hôm nay là quý vị thọ cái pháp nhận này bằng cách là không có nhận. Okay? Làm sao mà không nhận được? There's a lot of questions here. 768. To receive no blessings. Không thọ phước đức là cái gì? It's to explain to you that the bodhisattvas at this state, they have the understanding, the wisdom, therefore they are not attached to receiving blessings or not receiving blessings. That's what it means. Cái trường hợp này có nghĩa, cái bài pháp này có nghĩa là cái người Bồ Tát mà có trí huệ rồi tự động sẽ không chọn nhận cái phước mà cũng không từ bỏ cái phước. Ý nghĩa là như vậy. They're in the middle. Họ không có từ bỏ gì hết đó. But they don't seek it either. Họ không có từ bỏ mà cũng không có tham cầu. They don't seek nor do they reject. Is it clear? Okay? What are we talking about? When you generate blessings and virtue, okay, like the bodhisattvas do, okay, the blessings you generate have no form or no appearance. Cái người Bồ Tát mà họ làm như vậy, họ tạo công đức như vậy, cái hành động của họ nó không có hình, không có dáng, không có thể. What does it mean? What does it mean that actions have no form or appearance? Không có tướng, không có dáng, nghĩa là sao? Number 1, okay, they don't think it's a big deal. Thứ nhất, họ không nghĩ là cái đó nó quan trọng. Thứ nhì, họ không muốn quý vị biết. Number 2, they don't want you even to know.
If you do something nice and you want people to know, you have no blessings. Cái việc làm chuyện tốt mà muốn người ta biết, phước cái vị nó rất là ít. Not that many blessings. That is why you cultivate for so long. And yet you have no blessings. Bởi vì cái việc cứ tu hoài năm này qua tháng nọ mà không có được phước bao nhiêu hết. Tại vì muốn người ta biết. You want people to know of your good deeds. You have very few blessings. Okay? If you think what you're doing is so important, it's not that important. Sự thật là như vậy nè. Nếu quý vị thiệt sự mà nghĩ chuyện quý vị nó làm nó quan trọng hơn đời như vậy, thiệt ra nó không quan trọng tí nào hết. Yes? You mean to tell me, someone might ask, Master, with all due respect, you mean to tell me that the man out there who spends billions of dollars building hospitals, building universities, helping with the flood, helping with the earthquake, right? But the names are behind all those acts of great deeds. Okay? Compare to your giving $10 to the triple jewel and no one knows about it. That person giving $10 that he doesn't even have. The blessings are greater. What do you think? Cái vị nghĩ lại chứ coi. Một cái người giàu trọc phú mà bỏ tiền bỏ bạc ra xây nhà, xây nhà thương, xây đại học, cho làm chuyện từ thiện khắp cả cái thế giới này, khắp cái toàn cầu này. Cái tên họ là ai cũng biết hết đó. Ngược lại một cái người cái nghèo bần cô nông mà vào lấy 10 đồng bỏ vào cái thùng xương của cái chùa, con cúng dường cái tam bảo. Cứ nghĩ cái phước nào nó nhiều hơn. I submit to you that the beggar who puts in $10 in the donation box right there has more blessings than the tycoon. Questions? Because he doesn't think about it. That's why he has more blessings. Làm sao cái người khất cái người bận mày mà cho có một vài đồng vào thùng xương đó, phước báo nó nhiều hơn cái người trọc phú mà cho làm xây bệnh viện, cho nhà thương, tên khắp thế gian ai cũng biết hết. Tại sao vậy? Tại vì cái người mà cái người khất thực đó không có nghĩ tới chuyện người ta cúng dường, thì phước báo sẽ hơn. So I know some of you will say, okay, as soon as I stand up, let's see how much money I have. $10, exactly $10 today. And you hurry to the donation box. That's what Master said. $10. What do you think? 0 blessings. Có người nói, may quá bữa nay ông thầy giảng pháp hay quá, tôi còn 10 đồng đây, tôi đứng dậy tôi lật tôi đem tới thùng xương, tôi dứt ra thùng xương. Ông thầy nói mà rõ ràng phước tôi là không thể bất khả tư nghị được. Thầy trả lời sao? Không có phước gì hết. Because of greed, đó là lòng tham, làm sao không có phước được. Cho mà còn tham. You give to the temple and you still greedy for results. Shame on you. You see,
That's why you live life in peace. You see? You don't say, yes, ma'am. Yes, yes. Có người nói, bạch thầy, như vậy vẫn còn là tốt hơn là không làm chứ. Thầy nói, thầy đồng ý. Should do more often, even though it doesn't pay. Càng làm mà càng không được phước, càng nên làm. To my temple in particular. You remember, I'm different from you. Okay? Any questions? Yes, ma'am. You teach meditation to your friend because you like the idea that she will maybe get angry from this? Yes. Also, is greed? Or is it okay? And you have the thoughts of have the person be happier? Is it considered to be a greed? You know what I mean? That's a hard one. Ngài hỏi bây giờ tôi muốn dạy giúp người ta để người ta thiền, để người ta có lợi dụng. The way I would do is I propose you to do it this way. And I can't answer your case because I don't know whether it's sexual things or, or favors and stuff like that. I don't want to know, okay? Sexual favors, that kind of thing. And I'm a monk. I am not supposed to be talking about those things. But I would approach it this way. The way I live my life is I don't worry about whether it's good for you. I don't worry about it. I only worry about if I have the chance, I would do it. I don't worry about what effects it has. I don't care. I know what effect it has already, so I don't worry about it anymore. I'm more concerned about when's the right time to do it. Does it help? He's still trying to help. I know it helps already. My concern is not helping. It's that when's a good time to help. There's no doubt in my mind that Chan is so useful. So why do I have to prove to anyone it's useful anymore? I don't have to. It's about how we can help, not about whether we should. Does it help? You got so much out of Chan already, right? You got so much out of it already. You know it's good for you. You know it's good for people who do it. You don't have to prove it to them anymore. Your job now becomes, how do we get them to do it? That's all. And then there's no more greed. There's no more greed. I don't want you to do it. It's just like I have to make sure you do it. No. I don't want to make sure that because it's so beneficial to you. No such thing. Okay? If we have a chance to help them, do it, we help. If not, big deal. So, if somebody asks me, they really want me to teach. Then you teach. You don't tell them before you ask. Right. No. That's right. You wait until you ask. You don't say before. Don't say, oh honey, I know meditation is so good for you. No. You just wait. If they're not interested, there's no point in telling them. If your son is not interested, con trai mình không muốn thiền, thì nói thiền làm cái gì? Vô ích. Con gái mình không thích tu, thì nói tu làm cái gì? Vô ích. Đúng không? Đời lúc nào nó có cái nhu cầu đó, tự động nó sẽ hỏi mình. Không có nhu cầu hỏi làm cái gì? If they have no need for meditation, they have no need for Mahayana, why bother them? It's called what? What is that called? Respect. Be respectful. Tại sao như vậy? Cái đó là cái lòng cung kính người ta.
mình tôn trọng cái người ta. That trumps benefit. Cái tôn trọng nó quan trọng, cái kính trọng nó quan trọng hơn là cái lời. The respect is more important than the benefit. You don't cross that line. Okay? You don't violate that line. Không bao giờ vi phạm cái sự kính trọng người khác. Người ta phải kính trọng người ta không muốn mình ép làm cái gì. Người ta không thích ép làm cái gì. Người ta nhất định là người ta đúng, thì cãi người ta làm cái gì? If they insist on being right, if they really believe they're right, why you have to fight them? It's only because you don't respect them enough. That's all. If you really have truly respect, I submit to you, you will not fight. Questions or comments? Ai ở Kinh thắc mắc gì không? Does it make sense to you? You can justify all you want, I'm right, and this makes sense, all those things. But it boils down to the fact that you don't respect him enough. That's all. It's your fault, not his fault. It's your lack of respect. Mình thiếu cung kính người ta mà cứ trách người ta hoài. Okay, we stop here today. Ngừng lại đây. Transference.